transit ở thành phố Hồ Chí Minh trước, xong rồi mới đi Sydney. Thì theo thông lệ 2 năm một lần thì mình ra vlog. Hello everyone, chắc là vlog này mình sẽ làm tiếng Việt thôi. Cũng đã từ 2024 rồi thì mình mới quay trở lại quay vlog. Và lần này thì thay vì đi xem đua xe thì mình sẽ đi cùng với lại một nhân vật đặc biệt. Đây chính là vợ mình và chúng mình sẽ có một chuyến đi Sydney trong vòng 1 tuần. Đây không phải là một chiếc vlog về đua xe nên là trong video lần này mình sẽ quay khá là nhiều những cái cảnh đẹp và những nơi chúng mình đi tham quan, những gì chúng mình ăn uống. Lần này không có thằng em nước Anh bên cạnh nữa. Nên chắc là 1 tuần tới sẽ rất là vui. Hiện tại giống như lần trước thì để đến được Sydney thì mình sẽ từ Hà Nội transit đến thành phố Hồ Chí Minh trước, sau đấy mới từ thành phố Hồ Chí Minh bay sang Sydney. Nên đây cũng sẽ là một chuyến hành trình kéo dài, nói là gần 1 ngày để sang đấy của bọn mình. Hopefully it's gonna be so much fun and cannot wait to be there in Sydney. Bây giờ là 1 giờ thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại chúng mình đang có cái tiếu khá là ngon, gặp một cái bạn Giang. Hay gọi nào? Này đẹp thì chấm. Chấm. Khi có phở chấm phở. Sau đấy thì chúng mình sẽ ra cà phê và sẽ ngồi chờ đến tầm 7:30 thì mới đến chuyến bay thứ 2 của mình. Đấy đấy. Gì đấy? Ý là nó chỉ có 2 cái đế. Cái này thích con năm. Con năm thì khác thì bố nhà. Con đỏ hết con. 5 giờ chiều và chúng mình đã quay trở lại sân bay Tân Sơn Nhất, Sydney. Hàng khá là dài. Cuối cùng cũng check in xong. Mỗi người một nửa cái bánh mì Huỳnh Hoa. Phải tự cho rau à? Ăn đầy đủ mọi thứ đến rau ớt. Không. Em không ăn ớt. Check in chán chê, game vẫn còn. Cuối cùng thì cũng lên máy bay. Vợ mình vừa vứt passport. Kể đi. Cái đấy. Chịu. Vừa nãy có một em tiếp viên hỏi boarding pass của bọn mình. Mục đích thì hình như là để hỏi xem là cái ghế bên cạnh này mình có trống không để các em sẽ đi bán. Thì vợ mình không tìm thấy cái passport của mình đâu. Và sau một hồi thì mình cũng đã tìm thấy và nó ở đây. Chính xác là ở đây, trong cái túi rác này. Rác gì? Không, trông không khác với túi rác. Hành trình 8 tiếng hành xác. Bây giờ thì chúng mình đang đi loanh quanh khu Chinatown đến trưa. Thực sự là sau một chuyến bay khá là dài
8 tiếng mà mình thực sự là không thể ngủ được với cái ghế. Rất là nể phục những ai mà có thể ngủ được trên máy bay, nhất là những chuyến bay dài. Sau vụ này mới biết là sức khỏe của mình nó đang ở cái mức độ trầm trọng đến như nào. Vì khi bạn đã không ngủ được sau 8 tiếng thì thực sự là khá là mệt. Bù lại thời tiết ở Sydney lúc này khá là mát mẻ. Mặc dù là đã vào mùa hè nhưng mà thời tiết thực sự lúc này khá là dễ chịu. Vừa quay thì hết. Yeah. Bên phải kia là đánh ăn giáp. Đây là lối vào công viên luôn à? Đây là công viên rồi. Đằng kia có một đống hoa phượng tím, nếu mà với cả đấy là công viên. Trường em đẹp hơn. Cũng đẹp hơn nhưng mà ở đây cũng có. Thì cứ đi xem thôi, cái xem đánh giá cái nào. Mình có công viên này giống cái công viên ở bên Pháp ha. Mình Qua nó. Cò. Em cứ nghĩ là không đi cái chỗ ngoài của đấy. hai anh em lâu ngày không gặp, đi với nhau tâm tình. Lúc này đi ăn brunch là nhiều. Kia, chính là cái Baskin Robbins chị và bạn chị. Kem không? Kem không? Có Em thì này. ăn gelato, em ăn gì? Nên tí nữa Chị hay là phải ăn chụp luôn. lại cho các bạn chị. Em mới suy nghĩ xuống dưới. Ô, có so cái rồi. Cái lúc nắng là nó xanh xanh này nó mới đẹp nè. Ba thì Đi từ dưới đi. đi dọc em đi về dịch. Trên này á? Là sao? Em đi từ bên này.
Lạnh thế. Ôi, Lạnh thế. trời ơi. Thật là một ngày dài. Ngày hôm nay vẫn chưa khép lại. Khi mà bây giờ chúng mình sẽ đi ăn tối. Nó quá lười cho nên là sẽ đi ăn không bao giờ. Không có lựa chọn nào chắc là tốt hơn. Thậm chí không biết quán mắt nổ nó ở đâu nữa. Trời ơi. Nó ở đâu? Xuống trang. Phải đi bộ khá là xa đấy. Khá là gió. TCC McDonald. Phải order con Hôm nay là ngày thứ hai và chúng mình bây giờ sẽ đi đến một quán cà phê rất là nổi tiếng mà nhiều người hay recommend. Bây giờ là tầm 9 giờ sáng rồi và hiện tại mình cái vợ chưa ăn gì. Chắc là đến quán cà phê San Brunch luôn. Bây giờ chúng mình sẽ đến quán có tên là Pina. Nó phải mất 2 chặng di chuyển để mới đến được đây. Mình mong là nó sẽ ngon như lời đồn. Nó đây rồi. Phải đây chưa? Chính nó đây rồi. Pina. Hello em. Is that what balloons Một tầng, nguyên một tầng cũng bé. Nó bé lắm ấy. Ở đây mình bơ nữa. Có quá to không? Mẹ ăn nhiều thì nó bị ngọt nha. Chưa con. No quá. Quá no. Sau khi ăn brunch xong thì sẽ đi đến một quán cà phê tiếp, Primary Coffee, nhưng mà chỉ để xem là như nào thôi. Đấy, ở đấy. Được. Đây rồi đúng không? Thế thì nãy đi qua rồi mà mình không để ý. Primary Coffee. Nghe nói quán này đồ uống rất là ngon, nhưng mà không thể nào mà tiếp thu thêm một cốc cà phê nào nữa rồi. Cái bảng tên chưa? Được rồi. Tour guide đi. Còn một quán từ đã, còn một quán cà phê nữa là Barrel One Coffee. Đi nốt quán này nữa đi.
cũng ở đây 30 m. Mình sẽ đi tham quan tiếp một quán tên là Barrel One à, Basil 3. Mình nó quá banh kinh rồi. Phố này như kiểu là phố cà phê ấy. Đây, nó đây. Được một cái là ở cà phê ở đây đúng là khá là ngon. Rất nhiều cà phê ở Melbourne. Cà phê ở Melbourne. Uống đủ 1-2 nơi để biết được là Melbourne vẫn rất ngon. Ăn brunch lúc 11 giờ xong thì bây giờ mình sẽ đi ăn buổi trưa tiếp. Đấy là brunch là gì? Không. Tại sao không? Brunch nó nặng hơn. Ăn thế rồi mà vẫn chưa thấy nặng. Ăn cả một cái gọi là cái gì? Pancake với một cái trước đấy cơ mà. Quá no, thậm chí là không ăn hết. Bây giờ sẽ ăn trưa tại chợ cá cùng với thằng em ngày hôm qua. Hai anh em lại tâm tình. Không bánh đâu. On our way to Fish Market. Fish Market. Lại là thằng em Long hôm qua. Rất nhiều người cứ nghĩ là mình chuyến này đi cùng thằng Long. Chưa gì đã ngửi thấy tao mùi hải sản rồi. Vấn đề là ăn gì mới được cái gì. Toàn mùi hải sản thôi chat ạ. Anh bị hút không? Hả? Anh sao bị hút không? Hút á? Bình thường thôi nhưng mà Ăn hải sản hút không? Ồ. Thế gọi mấy lại không rồi ăn chung còn một cái chôm chưa mở kia thì về đến tháng sinh mới mở thì chắc là nó sẽ có một lô, chắc một đống ở đây thôi, một lô nữa ở đây bày cho đây nào. Yes, and the change here. Thank you. Ăn hàu để tối còn ăn trưa with a view. Chụp ở đây này, chụp cái này là cả. I haven't used like a camera. Oh, you know Leo's back in Australia? This guy is I know. The way I found out is he was following me outside of UTS Tower one day. He knocked me up. Sau khi đến chợ cá xong thì giờ đoàn mình cũng di chuyển đến Darling Harbour nhé. Bên này xe ô tô đi rất kinh. Đường quá rộng để đi. Cái tổ hợp 3 tòa nhà kìa. Đỏ sáng vàng. Nhưng mà mỗi người đều phải đưa ra cái như vậy. Đấy là chị với bạn chị ăn học. Mình sắp sửa được chứng kiến cảnh con tàu sẽ Đi qua cầu. đi qua cầu. Cầu sẽ dễ làm đôi.
Cháu đi trước rồi đi sau. Nhau đi trước chính là police. Nhân viên của người giàu đâu. Thì người giàu ta sẽ nằm ở dưới thì con tầng thì ngồi lên trên lái tàu. Đại cát hả? Hồi World Cup thì nó sẽ cùng làm cái mảnh rất là to. Đây là trung tâm hội nghị quốc tế. Quay cái đường. Đây là khu vực tổ hợp của CBA. Với đoạn này của CBA. Sinh viên gì? Cứ là sinh viên Đây à? là ngân hàng. Commonwealth Bank of Australia. Here we are, University of Sydney. Không biết là hôm nay có tốt nghiệp không mà rất nhiều người mặc áo tốt nghiệp. Hoạt động cuối cùng ngày hôm nay đi chợ nấu ăn. Anh xem đầu bếp Hương Giang cooking cho mình những cái gì. Đây, bữa chính của ngày hôm nay thịt kangaroo. Nói chung là đi du lịch, ăn gì thì ăn, vẫn phải có 1-2 bữa ở nhà nấu, không thì cái bụng nó không chịu nổi. Một phần cũng không thể thiếu trong chuyến đi đó là mua thực phẩm chức năng cho người thân. Hoàng hôn kết thúc trong một ngày dài. Trên năng suất. Mới có ngày thứ hai thôi mà cảm giác đã đi được hết Sydney rồi. Goodbye. Hôm nay là ngày thứ 3 của chúng mình ở Sydney và ngày hôm nay lại tiếp tục gặp một người quen nữa, đó là em gái mình ở hồi còn ở câu lạc bộ. Giờ thì con em đang ở Sydney làm việc. Và hôm nay chúng mình sẽ có một buổi đi cà phê và đi Bondi Beach với em nó. Thực ra là tính từ ngày đầu tiên đến giờ thì không hôm nào là chúng mình đi riêng trong phần lớn thời gian của ngày cả. Lúc nào cũng phải gặp một người quen nào đấy. Chắc là đứa em gái này sẽ là đứa cuối cùng để mai chúng mình sẽ có một thời gian riêng đi với nhau. Hôm nay đi Bondi Beach nên là mình đã mặc một cái quần cộc nên là mong là sẽ không quá lạnh. Yeah. Tap. Con này low balance. Lại hết tiền à? Một ngày đi quá nhiều nơi. Hello. Đợi đâu chưa? Đi. Camera không quay. Bây giờ bật. Bạn em đang mặc tân nghiệp.
Đừng đánh giá tôi. Biển đấy xanh ấy nhỉ? Thế. Biển quá đẹp. Ồ. Đi dạo quanh bờ biển, nước rất là lạnh mặc dù đang là giữa trưa. So beautiful, quá đẹp. Wow, siêu đẹp Chad ơi. Cái này đẹp. Các bạn dọc cái dải này đâu cũng đẹp. Chad ạ. Quá là đẹp. Quá là đẹp. Ủa chó có nhảy xuống không nhỉ? Và để di chuyển từ Bondi đến đây phải mất 3 tiếng đi bộ dọc cái bãi biển này, nên chúng tôi đã quyết định là dừng chân ở điểm cuối ở Bondi để ăn fish and chip và đi xe buýt một mạch đến đây. Trước mặt chúng ta đang là Coogee Beach. Mình chắc là mình đến Coogee chưa đã. Đây là một bãi biển rất đẹp ở Úc. Chúng ta có thể thấy là nước rất là trong xanh.
cao béo. Bay đi. Ở Walmart thì mình đã mua được một vài món đồ để tặng cho cháu của mình và cho chính bản thân mình nữa. Đây sẽ là con mà mình mong muốn bốc phải nhất, Woody hoặc là Eve. Đây sẽ là món mà mình mong muốn bốc được nhất và Eve. Hiện tại thì đã đến khâu thanh toán và một cái hàng rất là dài. Gần như là đây là chỗ mình đứng, có thể là gần như là lối vào và lối ra thì rất là mịn mù. Woody với lại Eve nha. Sydney. Được. Đây, Sydney. Mua tại Walmart Sydney. Let's get it. Get it. Ồ, có một cái trống ở. Có cái card. Trông là hơi giống Minion đấy nha các bạn nha. Có Minion đây không? Không có à? Trông là không thấy ra Woody lắm. Trông là không thấy giống Woody rồi. Nó ra một cái anh không. Một tí là cái gì đấy? Thôi xong rồi. Emperor rớt rồi. Rớt gì? Giờ đến lượt vợ mình chọn quà cho cháu. Nhưng không phải. Mua cho nó đi. Tại sao có một thắc mắc là tại sao xe Ferrari ở Việt Nam Rẻ hơn. rẻ hơn các xe khác mà Ở đây đắt hơn à? không, ở đây cùng giá. Tại vì ở Việt Nam nhiều fan lộn ngừa hơn. Đã xong. Đã mua xong. Sau khi mua sắm xong thì một hoạt động không thể thiếu đó là đi ngắm hoàng hôn ở Sydney Opera House. Trông như kiểu sắp lặn rồi ấy. Phố đã lên đèn, con đường sắt môi kề môi. Look at this. Never tired of this view. Vì sáng sớm ngày mai chúng mình sẽ bay về Việt Nam sớm nên là có thể nói hôm nay là ngày chơi cuối cùng của mình ở Sydney. Nên là hôm nay chúng mình sẽ làm nốt những cái việc mà từ hôm thứ Hai giờ chúng mình chưa làm.
Đầu tiên chắc là sẽ đi tham quan cái Royal Botanic Garden. Sau đó là đi dạo trên cái Sydney Harbour Bridge. Cùng với một vài hoạt động khác trong ngày hôm nay. Hãy cùng chờ xem nó là gì nhé. Thời tiết của ngày hôm nay có vẻ khá là nóng. Nắng hơn hôm qua. Nắng cháy luôn cả đỉnh đầu. Nắng hơn hôm qua. Nếu mình sợ tối lạnh nên mình đã bỏng cái áo khoác. What time is it? It's game time. Gami Sport. Hành lý trên tay đánh bay vãi. Bây giờ chúng mình sẽ đi mua meat pie ở một quán khá là được nhiều người recommend, đó là Lót pie hoặc lô đề pie. Lót pie, lô đề pie, whatever pie, nhưng mình sẽ gọi meat pie. Nó đây rồi, Lót pie. À nhầm, đúng rồi. Có gu á. I have a lot of here and one wagyu beef. Trông ngon thế, chát ơi. Let's go. Sau khi mua bánh xong thì chúng mình lại tiếp tục mua bánh tiếp. Và lần này sẽ là bánh sừng bò của Loon. Thiên hạ đồn đây là quán bánh croissant ngon nhất thế giới, mà phải thử mới biết được. Trông ngon quá chát ơi. Is that for your takeaway? Any coffee? Yeah. 22.8 when you're ready. Sorry. There we go. Would you like a seat? Từ sáng đến giờ hai quán Take Cash, không Take Cash. Đã mua xong tất cả các loại bánh rồi. Giờ thì sẽ mua cà phê và chúng ta sẽ cùng đi picnic ở Royal Botanic Garden. Quán cà phê này. Đây là ta gần này mua. Như nào cũng được. Ta gần đấy mua nhá. Em nghĩ là gần đấy họ sẽ lấy tiền mặt. Bằng một cách nào đấy mà hai người ăn mặc giống nhau. Khá là ảo. Royal Botanic Garden. Đây là chỗ chúng mình ngồi để ăn brunch. Trông ngon thật sự. Tại sao cái này nó lại được ưu tiên hơn cái này? No idea. Picnic with a view. Inside a meatball. Inside a meat pie.
Wow, look at that. Ăn thử luôn đi. No đấy. Như nào? Vị như mít pie. Vị như bánh pate xô. Cảm giác nó như kiểu là kết hợp giữa bánh mì pate, nhân pate ở Việt Nam nhưng mà vỏ lại là vỏ bánh xương bò. Ăn được. Đây là chiếc plain croissant của Loon. Thử xem. Có lẽ là mình không phải là mukbang tại vì mình ăn rất là xấu. Ngon đấy. Ăn mấy cái này là các bạn phải nên có sẵn nước. Thực ra nước thì chúng mình có rồi nhưng mà Ngon. Ngon vãi. Wow, lâu lắm mới ăn một cái croissant ngon. Bơ cực kỳ thơm. ngon bằng bánh ở Metropolis không? Không rõ. Không hạ bệ các thương hiệu khác ở đây. Mà cũng không nâng tầm thương hiệu. Ờ. Thực sự là cái bánh này nó quá ngon. Trông cái này thôi ăn no đấy. Cũng được ấy. Nó còn ngon hơn cái kia. Nó là loại gì nhỉ? Wagyu mushroom gì đó. Wagyu mushroom something. Nó thịt bò. Hình như kiểu thịt bò hầm, bò kho. Trông này. Ngon, ngon. Đúng không? Cái này ngon hơn cái kia. Thế thì cái này phải đắt hơn cái kia. Cái này rẻ hơn. Rẻ hơn mà lại ngon hơn. Caught a little bit of magic in your eyes last night. You were shooting pool, we were taking shots under the dim lights. Got a little smile that knocked me off of my seat. I started falling for you. And I didn't know what to do. But I knew that I had to make a move. From the moment that I watched you walk into my life, yeah. I just knew that I had to make a move. Here we are. And I knew that I had to be with Mockery. you. I just knew that I had to be with you. Cốc cà phê đầu tiên trong ngày. Quá khát. Quá vã cà phê. Quá. Vã cà phê. Quá cà phê. Thấy nó ngon. Tự nhiên là thấy nó ngon đấy nhỉ. Cốc cà phê nạp năng lượng để chuẩn bị đi Sydney Harbour Bridge. Lassi. Lassi. Có. Taxi. Mang. Finally we are here.
đi bộ trên cầu nhưng mà khá là nắng. Cho nên nó phê lòi, nó có một cái gì đấy hơi sợ một chút thôi. Này mà là cái mùa gió đông, này mà là mùa đông thì xong rồi thêm gió lại. May mà thời tiết hôm nay nó chỉ nắng thôi chứ nó không có gió mưa hay là không thì nó còn đáng sợ hơn. Look at this. Đang sợ. Sợ đấy. Sợ vãi. Sợ vãi đái các bạn ạ. Khuôn mặt của kẻ sợ độ cao. Sợ vãi đái chắc ạ. Cái cảm giác mà đi trên một cái độ cao xong rồi bên dưới là biển nước, xong rồi ô tô nó đi hai chiều rung hết cả cầu lên. Rung hết cả cầu hơi quá nhưng mà nó mình có thể cảm nhận được cái sự rung của nó. Xong rồi may mà không có gió to. Ủa. Có thể các bạn đã biết thì Sydney còn cung cấp một dịch vụ trèo lên cái cầu kia tham quan toàn thành phố từ trên xuống. Đây, trèo lên cái cầu này chúng ta có thể thấy được là mà phải bỏ ra một số tiền không nhỏ để có thể có cơ hội được trèo lên đây. Mình mà trèo lên đây chắc là Cái dịch vụ này nếu mà có cho mình tiền thì chưa chắc mình đã tham gia, đừng nói là miễn phí. Quá đáng sợ. mình mà trèo lên đây chắc là phí mấy chục hay mấy trăm đồng đi à? Có phải hơn trăm đô hay sao? Đâu. Thế toán. Hơn trăm đô đấy. Quá sợ. Đến nỗi mình không dám đi ra giữa cầu luôn ấy, mình chỉ dám đi đến mép. Mép trong. Đi mép trong cầu. May mà có chỗ nghỉ chân để chúng mình có thể cross lại. Trải nghiệm cây cầu Sydney Harbour Bridge nên có trong to-do list của bạn. Ra nghe. Breathtaking view. What a journey. What an experience. Bao vây bởi học sinh. Sau một chặng hành trình thì chúng mình sẽ mua thử cái Gelatissimo. Nó là cái gì nhỉ? Chè. Kem. Chúng mình đang ở Kiribili cái gì đấy? Em có thể phát âm cái Point. Skibidi Point. Đúng rồi, chúng mình đang ở Skibidi Lookout Point. Cảnh thật là choáng ngợp. Skibidi Lookout Point đây. Nhưng mà giấc mơ cũng chỉ đến vậy thôi. Where we land.
Hả? Sợ quái rồi. Wow. Ok. Thank you. Ngồi luôn đây. Mát thế. Anh mở khóa. Không pha mơ. Quay linh tinh này xong rồi về xem lại tài liệu xong kéo lại Chính là The Rock. The Rock thật. Thật đấy chứ. Ai? Trông Người này. hình như The Rock thật đấy. Dwayne Johnson. Dwayne Johnson đây rồi. Chuẩn bị đến đài quan sát. Ồ, đẹp phết. Ồ, máy quát. Đằng kia là ở phía bắc của thành phố mà nó thêm một cái cả một trung tâm ngữ hiền như này. Ở phía tây thêm một trung tâm ngữ hiền. Hoàng hôn. Nó còn một chỗ khác để ngắm được. Phải đi ở kia. Hơi xa. Đi thêm bờ chút. Này là đẹp rồi. Còn đây là thằng em mình. Long Bi. Không, Long thôi. Nó cũng đang cooking những tấm ảnh. Mà để đính chính lại thì thằng này nó không đi cùng bọn mình trong chuyến đi Úc lần này. Nó là du học sinh ở đây và nó ham vui thôi chứ. Đính chính lại là nó không cùng vợ chồng mình đi sang Sydney. Quá đẹp, chat ạ. Bữa tối. Cái nước tương này ngọt ngọt. Thật đấy, người ta đêm. Chuẩn bị tạm biệt em Long. Tạm biệt GD. Tạm biệt GD. Tạm biệt GD. GD là G-Dragon. Cầm cốc này mà bú mà đi bộ về nhà luôn, khỏi phải đi tram nữa. Thế em đi bộ mà có đi chào đâu? Em đến đây là em đi bộ. Đấy. Có đi bộ này. Đi bộ chắc chỉ mất. Không có đường nào về nhà mà không phải lên đi bộ đoạn rồi lên xe buýt, cũng chỉ đi một hai bến thôi. Ý định giải không? Dạ. Thôi của năm giả mẹ. Đi chùa một chuyến thôi mà. Đi chùa. Em sợ lắm. Đi chùa một chuyến 200 đô. Chị hè. Giờ đêm không ai kiểm tra đâu, bây giờ 9 giờ rồi. Không có gì có thể guarantee. Sáng ngày ban bày mặt không kiểm tra, ban đêm. Vài lòng nhá. Bữa không về đâu? Tết về gặp lại nhá. Thì năm sau. Ủa đông á? Đông quá nhỉ? Mình nghĩ lại đây đợi chuyến sau. Ở đây đến sau. Sau ta. Người nào mà đông vẫn đông á, thôi cứ lên đây. Thôi cứ lên Về đi. được lúc nào thì về. Nhá, bye bye nhá. Bye nhá, cố lên nhá. Khi nào gặp Ronaldo Vừa lên này. Ronaldo. Còn đâu. Đi đông à? Đông rồi. Lên trên bên kia đi. Nóng rồi. Thế nó nhận biết được là chỗ nào bấm cửa, bấm cái nút kia nó mở cửa. Ở lại mạnh khỏe nhá. Bye.
Bữa sáng của chúng tôi ở sân bay. Christmas vibes. Rồi. Đã xong xuôi hết thủ tục và chúng mình vẫn kịp mua thêm 2 món đồ lưu niệm nữa. 2 ly espresso, một con kangaroo, một con kangaroo flat white, Trông khá bướng và nghịch. và một con kangaroo double espresso. Điểm chung là mặt hai con này rất bướng. Giống Nguyễn Nam Hải. Mình sẽ cho các bạn xem mặt của con này lần nữa. Nhìn nó rất nghịch, không có, rất nghịch ngợm. Con này thì chỉ được uống flat white thôi nên là khá buồn ngủ và bực bội. Hơi bướng.